Chuyện. Con ở đang bên nữ ta tư hổ. Mau tiếp thế đi. Nah, 11 jeruk. Khó tên nữ không? Công lại Cho em lúc lại bơi.
Quay mặt quá đẹp sổ cầu. Show. Mơn, tại chơi. Nhưng việc tham không như vậy cho bảy nên bạn. Lộ tới nhưng mình hạ tê miếng nó lột khoảng mình đi tại đây. Mà cái lô một bụi, lô lá nên thay mà mãi chứ mà ăn có mà cái lô bảo một xe hai người ta nhau một giờ hút một hộp từ đó nâng một mười tia và đi vô hai cái lô vui là lô bao nhiêu luôn thì chạy nữa
Em chiếu lên trộn 이거 좀 몇 차?